Món cơm cháy và kho quẹt chay thật sự rất là ngon và dễ làm. Ăn kèm một ít rau củ luộc. Xin chào mọi người đã đến với kênh Nấu Sao Ta. Hôm nay nhà Thủy ăn chay nên mình chia sẻ món chay mà nhà mình hay dùng nha. Đó là món kho quẹt chay. Ăn với kho quẹt thì mình ăn kèm là rau luộc. Thì hôm nay mình dùng là cà rốt, bầu và súp lơ xanh. Rồi có thể làm thêm cơm cháy ăn cùng nữa nha. Nguyên liệu để làm món kho quẹt đó là mình dùng nấm đùi gà, nấm đông cô, các bạn có thể dùng nấm rơm hay nấm bào ngư cũng được. Rồi hành boro hoặc cũng có thể dùng thay bằng hành lá, ớt sừng, tiêu xanh. Gia vị thì dầu ăn, nước mắm chay, nước tương, một ít nước dừa tươi, tiêu, đường. Đầu tiên mình sẽ đi rửa nấm đùi gà với nước muối loãng, xong mà rửa lại với nước sạch ha. Rồi nấm đông cô thì mình ngâm cho nó nở. Rồi cái mình rửa lại cho sạch và vắt ráo. Rồi mình sẽ cắt nhỏ hành boro nhé, mình dùng một ít thôi. Các bạn có thể thay bằng hành lá hay là hành tím. Bạn nào ăn tỏi được thì có thể dùng tỏi cũng được. Nấm đùi gà sau khi ngâm muối rửa sạch là mình cắt nhỏ nha. Lớn nhỏ tùy theo các bạn muốn nha. Nấm đông cô thì sau khi mình ngâm cho nó nở rồi mình rửa sạch vắt cho nó ráo, rồi mình cũng cắt nhỏ luôn. Rồi ớt thì mình cũng cắt nhỏ luôn. Ớt sừng không cay nên mình có thể cho các bé ăn được. Nhớ bỏ hột nha. Các nguyên liệu đã chuẩn bị xong, bây giờ mình bắt đầu nấu nha. Đầu tiên mình sẽ nấu nước kho quẹt trước nha. Mình cho 4 muỗng đường. 2 muỗng nước mắm chay. 2 muỗng nước tương. Rồi thêm một ít nước dừa tươi. Mình đun tới khi hỗn hợp nó hơi sệt lại. Mình đun tới khi nó hơi sánh sệt sệt là được rồi. Rồi mình bật cái nồi khác. Cho dầu ăn vào. Rồi mình cho hành vào. Rồi mình phi tới khi nó vàng thơm. Giờ hành nó đã vàng thơm mà mình cho nấm đùi gà vào. Rồi cho nấm đông cô vào luôn. Khi nấm đã thơm rồi mình cho nước kho quẹt của mình vào. Đun nhỏ lửa đến khi nó kẹo lại. Kho quẹt của mình cần được mình cho ớt vào. Khi kho quẹt đã được rồi mình múc một ít ra cho các bé riêng. Còn phần của người lớn thì mình cho tiêu xanh vô. Và một ít tiêu xay nữa. Rồi món kho quẹt của mình đã xong. Giờ mình sẽ làm cơm cháy. Đầu tiên là mình cần cơm khoảng 1 chén. Là cơm mình mới vừa nấu nha. Nó còn nóng á, mình làm nó mới dễ. Nó mới dính vào nhau. Rồi gạo phải là loại gạo dẻo. Rồi mình đun nhỏ lửa. Mình cho cơm vào. Mình dùng cái vá này để mình ép cơm xuống chảo. Và ép cho nó dính với nhau. Để dàn đều ra. Mình làm vừa vừa thôi, cũng không có mỏng quá mà cũng không có dày quá. Mỏng quá thì nó bị cứng, còn dày quá thì nó lại mềm, nó không ngon. Nếu vá đó có hơi dính cơm thì các bạn nhúng vô nước. Rồi mình ép. Nhúng tí thôi cho nó trơn. Cơm sau khi ép xong thì mình đun với lửa nhỏ. Khi cơm nó đã hơi ráo mặt rồi nó xoay chuyển dễ dàng vậy nè.
là mình rưới ít dầu xung quanh viền chảo nha, ít thôi cho nó giòn hơn. Phần cơm cháy của mình được rồi, giờ mình sẽ lấy ra nha. Rất là ngon. Các bạn mà muốn cơm cháy mình ngon mà thơm hơn nữa là cơm khi mình nấu với nước cốt dừa. Khi mà mình cháy lên vậy nó sẽ rất là thơm. Giờ mình sẽ đun nước để luộc rau. Mình cho vào nồi nước ít muối, đường để vẫn giữ được độ xanh của rau, và ít dầu ăn cho rau mình nó vẫn bóng đẹp và giữ được các vitamin. Mình sẽ cho bầu vào. Rồi bầu nó vừa chín tới là mình vớt ra luôn. Luộc cà rốt. Khi cà rốt chín rồi mình vớt cà rốt ra. Các bạn muốn ăn chín mềm hay giòn thì tùy ý thời gian luộc của mình nha. Mình cho súp lơ xanh vào. Súp lơ thì luộc nhanh chín lắm nên mình vớt nó ra nha. Khoảng tầm 1 phút thôi. Rau mình luộc rất là xanh. Món cơm cháy và kho quẹt chay thật sự rất là ngon và dễ làm. Ăn kèm một ít rau củ luộc. Chúc các bạn có những bữa cơm chay thật ngon miệng bên gia đình và người thân nha. Tạm biệt, hẹn gặp lại.